Ở cuối tập 65, sau khi Tiêu Viêm dùng Phật Nộ Hỏa Liên đánh trọng thương một gã đấu hoàng thì tông chủ Độc Tông lại đột nhiên xuất hiện. Bởi vậy, cục diện trận đấu này đã có chút thay đổi. Trên kiến đối thủ trước mắt, Tiêu Viêm liền nói Mị Độ Toa cầm chân tông chủ Độc Tông, còn mình, anh ấy sẽ cùng Nhạn Lạc Thiên đối chiến. Ở bên cạnh, nghe Tiêu Viêm sắp xếp như vậy, Mị Độ Toa cũng gật đầu đồng ý. Ở phía đối diện, khi ánh mắt Độc Tông chủ nhìn về phía Tiêu Viêm, nàng ta đột nhiên ngưng trệ. Thanh âm thì thảo tự hỏi vang lên nói: "Tại sao lại là huynh ấy?" Thế thế, Nhạn Lạc Thiên đã liền cất lời hỏi: "Độc Tông chủ, làm sao vậy?" Thế nhưng nghe xong, vị Độc Tông chủ kia vẫn không đáp lại. Trong đầu nàng lúc này, từng ký ức về chàng thiếu niên năm đó lại một lần nữa hiện lên. Đến khi ký ức biến mất, nàng thở nhẹ nói: "Hắn giao cho ngươi. Yên tâm đi, ta sẽ cho hắn bỏ mạng một cách thoải mái. Nhớ kỹ, ta muốn người sống." Nếu Độc Tông chủ có yêu cầu thì tự nhiên không vấn đề gì. Lát nữa, chúng ta khai chiến thì đại quân có nên trực tiếp tấn công luôn không? Không cần, chỉ cần giải quyết hai người này là xong, Sa Mạ Đế quốc tự nhiên sẽ sụp đổ. Mị Độ Toa đầu hàng đi, ta sẽ dành cho Sản Nhân tộc một địa phương mãn ý mà an cư. Nằm mơ, ngươi đã muốn như vậy thì bổn tông chủ cũng chỉ có thể đem Sản Nhân tộc của ngươi hủy diệt. Ngươi thử xem, ngươi là Độc Tông tông chủ, ngươi là ai? Minh chủ Viêm Minh, Tiêu Viêm. Để cho Viêm Minh đầu hàng, bổn tông chủ đảm bảo một người cũng không bị thương. Nếu đầu hàng thì ta thật không có mặt mũi nào mà gặp tộc nhân của mình. Điểm tựa cho ngươi vào chính là cô ta đúng không? Vậy ta sẽ đánh bại cô ta cho ngươi thấy. Khẩu khí thật lớn, ta xem ngươi đánh bại ta bằng cách nào." Lời nói vừa dứt, trường kiếm trong tay khẽ động, Mị Độ Toa đã liền phóng ra một đạo công kích về phía đối thủ. Trường kiếm công kích lao tới, bàn tay tông chủ Độc Tông cũng vang lên, một đạo công kích đã liền bắn ra hung hăng cùng lưỡi kiếm đỏ rực va chạm. Trong khoảnh khắc đó, một vụ nổ với hai màu đỏ cùng tím bạo phát, làm kinh khí vang dội nơi này. Không trung vì thế cũng xuất hiện những vết rách. Ngay sau đó, thân hình như tia chớp, hai vị nữ nhân kia đã ngay lập tức lao tới cùng nhau va chạm. Mỗi lần hai người đánh ra, nơi đây lại rung động kịch liệt. Ở bên cạnh, nhìn Tiêu Viêm, trường kiếm trong tay Nhạn Lạc Thiên cũng vung ra. Sau đó, thân hình như tia chớp, hắn ta lao thẳng về phía đối thủ của mình. Ở phía đối diện, trong khi Tiêu Viêm còn đang quan sát hai nữ nhân đối chiến, thì Nhạn Lạc Thiên cũng đã phóng tới sau lưng anh ấy. Sau đó, trường kiếm liền đánh thẳng về phía sau gáy Tiêu Viêm. Thế nhưng, Tiêu Viêm rất nhanh đã phát hiện ra. Bởi vậy, nhanh chóng thi triển Tam Thiên Lôi Động, Tiêu Viêm rất nhanh đã liền né tránh toàn bộ lưỡi kiếm đang phóng tới người mình. Nhất thời, ở giữa không trung, những đạo tàn ảnh kèm theo lôi điện xuất hiện, Tiêu Viêm làm đối phương cảm thấy hoa mắt chóng mặt. Chính bởi điều này, Nhạn Lạc Thiên tức giận, lấy hắn làm trung tâm, trường kiếm trong tay huyễn hóa, nhất thời hàng ngàn cây đao sắc nhọn đã liền hiện ra. Sau đó, theo cử động của Nhạn Lạc Thiên, nó đã liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Bởi vậy, đối diện với nó, Tiêu Viêm đã phải dùng ra lá chắn phòng ngự. Khi những lưỡi đao đánh vào màn chắn, nó cũng liền đi chệch hướng. Cuối cùng, khi lưỡi đao biến mất, Tiêu Viêm liền bỏ chạy. Thấy vậy, đôi cánh nhạn sau lưng rung lên, thân hình Nhạn Lạc Thiên như quỷ mị đã đuổi theo và áp sát Tiêu Viêm cách nhau không đến nửa thước. Trường kiếm vung lên, hắn ta liền bổ thẳng tới Tiêu Viêm. Thế nhưng đúng vào lúc này, Tiêu Viêm lại khẽ cười nhẹ. Sau đó, bàn tay ngưng tụ một luồng hỏa diễm từ lúc trước, bây giờ khẽ động. Ngay lập tức, theo cử động của Tiêu Viêm nó cũng bạo phát, vận ra một đòn cực kỳ khủng bố. Tiêu Viêm liền đẩy thủ ấn về phía đối thủ của mình. Phía đối diện, thấy thủ ấn lao tới, Nhạn Lạc Thiên khiếp hãi. Rất nhanh, hắn ta đã liền dùng ra Nhạn Linh Kim Giáp mạnh mẽ chống đỡ lại thủ ấn khổng lồ đang lao tới. Thế nhưng đã muộn, chỉ trong giây lát, giữa không trung hư ảnh thủ ấn khổng lồ đã bao trùm toàn bộ cơ thể của hắn. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ như sấm rền đột ngột vang lên, những làn sóng năng lượng như bùng nổ lan ra khắp nơi này. Ở phía dưới, cho dù là những cường giả đấu hoàng cảm nhận làn sóng xung kích kia bạo phát ra cũng phải kinh hãi. Còn Nhạn Lạc Thiên đón nhận một đòn này, thân hình hắn giờ đây đã tơi tả, máu trên khóe miệng đã trào ra không ngừng. Chứng kiến Tiêu Viêm trước mắt, hắn như phát tiết, cầm trường kiếm, hắn ta lại một lần nữa lao về phía Tiêu Viêm công kích. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền tránh né, lấy tốc độ như tia chớp, anh ấy đã né tránh toàn bộ công kích của đối thủ. Sau đó, dùng hấp lực thu lại Huyền Trọng Xích, anh ấy liền cùng tên kia va chạm mãnh liệt. Thế nhưng trước công kích cuồng bạo kia, Tiêu Viêm đã liền chạy đi. Tuy nhiên, thân pháp của Nhạn Lạc Thiên cũng rất nhanh, chỉ trong phút chốc, hắn ta cũng đuổi kịp Tiêu Viêm. Sau đó, một cước tung ra, hắn ta liền chấn bay Tiêu Viêm, đập vào một vách đá, khiến nơi đây nổ tung. Thấy vậy, Nhạn Lạc Thiên cười to, sau đó hắn lại tiếp tục lao về phía Tiêu Viêm, truy đuổi quyết liệt. Còn Tiêu Viêm, từ trong khói bụi, anh ấy lồm cồm bò dậy, hai cánh khẽ động lại tiếp tục bay đi. Ở phía dưới, Tiêu Đình sắc mặt âm trầm nhìn Hải Ba Đông khẽ nói: "Hải lão, ngài chuẩn bị xuất thủ cứu Tam đệ đi." Nghe vậy, Hải Ba Đông gật đầu, sau lưng cặp cánh băng tuyết cấp tốc hiện ra, tùy thời lúc nào cũng có thể lao tới ứng cứu. Còn trên bầu trời, thân ảnh của Tiêu Viêm vẫn chạy rất nhanh, thế nhưng phía sau, đôi cánh nhạn kia rất nhanh cũng đã áp sát. Thế nhưng, gần khi chụp tới thì những chiếc bình hỏa liên từ người Tiêu Viêm đột nhiên rơi xuống rồi nổ tung, khiến Nhạn Lạc Thiên phải vội vàng chống đỡ.
Còn Tiêu Viêm nhân cơ hội đó, ở trước ngực anh ấy, một luồng năng lượng kinh khủng rất nhanh đã ngưng tụ lại. Sau đó, khi Nhạn Lạc Thiên áp sát người mình, cũng là lúc đóa sen trước ngực thành hình, cầm nó, Tiêu Viêm liền ném thẳng về phía trước. Đối diện với đóa hỏa liên kia, Nhạn Lạc Thiên đột nhiên trở nên sững sờ, đến khi đóa hỏa liên đánh trúng người, một tiếng nổ ầm ầm vang lên. Nhất thời, không gian như bị xé rách, một cỗ năng lượng cuồng bạo như gió lốc quét ngang bầu trời, cuồn cuộn tỏa ra, làm tất cả phải sợ hãi. Lúc này, dù là ánh mặt trời cũng khó có thể xuyên qua đám mây lửa ba màu đó. Thời khắc này, mọi sự chú ý cũng đổ dồn về phía vụ nổ kia. Ở phía dưới, ba tên giao hỏa của Mộ Lăng Cốc chứng kiến một đòn này, thở nhẹ với nhau nói: tên tiểu tử này khó trách có thể trở thành minh chủ Viên Minh, cũng không biết tên Nhạn Lạc Thiên kia sao rồi. Năng lượng bạo tạc đáng sợ như thế, cho dù là đấu tông cũng phải chịu xui xẻo thôi. Nhưng theo ánh mắt bọn họ nhìn lên, Tiêu Viêm lúc này cũng đã suy yếu rơi xuống, thân hình phải một lát mới đứng vững được. Còn phía đối diện, khi kình phong qua đi, một lát sau, thân ảnh của Nhạn Lạc Thiên mới từ từ hiện ra, trên miệng hắn máu tươi cũng không ngừng trào xuống. Nhìn bộ dạng của Nhạn Lạc Thiên chật vật thê thảm như thế, toàn thể chiến trường như chìm trong yên tĩnh. Còn tên kia nhìn Tiêu Viêm trước mắt, hắn ta sợ hãi, ngay lập tức thân thể tả tơi liền bỏ chạy về phía đại quân của Lạc Nhạn Đế quốc. Thế vậy, Tiêu Viêm cũng không có đuổi theo, nhét một viên đan dược vào miệng, Tiêu Viêm cũng mau chóng hồi phục lại. Ngay lập tức, thân thể khẽ động, anh ấy liền đi tới gần trận chiến của hai vị nữ nhân, sau đó thanh âm mạnh mẽ vang lên nói: tông chủ độc tông, hai tên đấu tông của liên minh Tam Tông các ngươi đều đã bại trận, Tiêu Viêm ta cũng khuya các hạ nên mau thoái lui. Đối với tiếng quát của Tiêu Viêm, Mị Độ Toa vẫn như thế chẳng quan tâm, thế nhưng vị độc tông chủ kia, nàng đã bị phân tâm đôi chút, thoáng đình trệ, nàng liền quay đầu nhìn về phía nam nhân kia. Thế nhưng cùng lúc đó thì phía trước Mị Độ Toa đã đánh tới. Ngay lập tức, nàng liền tung ra một chưởng giữa ngực độc tông chủ, khiến nàng bị chấn bay ngược về phía sau. Vì thế, chiếc khăn che đi khuôn mặt kia cũng liền theo gió mà rơi xuống. Nhìn thấy gương mặt quen thuộc năm ấy, Tiêu Viêm thất thanh hô vang nói: Tiểu Y Tiên! Ta không phải Tiểu Y Tiên, người nhận lầm người rồi. Định làm gì? Tại sao lại muốn phát động chiến tranh? Tiểu Y Tiên mà huynh biết đã không còn, hiện tại chỉ còn Thiên Độc nữ tông chủ của độc tông mà thôi. Là do ách nan độc thể ư? Năm đó ta đã nói với ngươi, trước sau gì ta sớm muộn cũng sẽ bước trên con đường này, ngươi không nhớ sao? Ách nan độc thể cũng không phải vô phương chữa trị. Ngươi làm sao biết mấy năm nay ta đã phải chịu những chuyện gì? Nghe vậy, Tiêu Viêm sững người, thế nhưng ở bên cạnh, Mị Độ Toa lại đột nhiên thổ huyết. Bởi vậy, Tiêu Viêm giật mình hốt hoảng nói: cô làm sao vậy? Máu của cô ta có độc. Nghe vậy, Tiêu Viêm sắc mặt biến đổi, quay đầu tức giận nhìn Tiểu Y Tiên. Thấy thế, Tiểu Y Tiên đáp trả nói: ách nan độc thể, ai chạm vào đều không may, đây là nàng ta tự mình gieo gió gặp bão. Một chút nọc độc còn con thôi, đã muốn bổn vương khuất phục ư? Có ngon, cứ tới mà thử. Nhìn thấy hai người lại muốn động thủ, Tiêu Viêm giận dữ quát to nói: đủ rồi, Tiểu Y Tiên, ta đã nói với muội, mặc kệ sau này muội làm gì, Tiêu Viêm ta vẫn là bằng hữu của muội, muội còn nhớ không? Những chuyện năm xưa ta đã quên lâu rồi. Muội quên ư? Vậy ra tay đánh ta xem. Dứt lời, Tiêu Viêm liền tiến lại gần nữ nhân kia. Thấy hành động của Tiêu Viêm, Mị Độ Toa vội vã kêu lên định ngăn cản lại, thì nam nhân kia đã ra hiệu dừng lại. Còn Tiêu Viêm dừng chân trước mặt Tiểu Y Tiên, bàn tay anh ấy đã liền hướng về phía trước. Sau đó, thanh âm đã liền vang lên nói: muội đừng tuyệt vọng như thế. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đưa bàn tay đang bị độc tố bao phủ kia sờ nhẹ lên đôi gò má nhỏ nhắn của Tiểu Y Tiên và vuốt nhẹ. Đến đây thì hết tập 66/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.